chào các bạn, hôm nay mình sẽ lắp ráp mô hình kim loại Iron Man Mark 3 cho mọi người xem nha. Mong mọi người ủng hộ kênh mình ạ. Nếu có gì sai sót mong mọi người để lại một comment góp ý. Chúc mọi người xem video thư giãn và một ngày vui vẻ. Trong lúc xem mình lắp ráp cùng tìm hiểu qua về tiểu sử mô hình này nha. Bộ giáp Mark 3 là thành viên thứ 3 của đại gia đình giáp Iron Man của Tony Stark. Đây là bản nâng cấp từ Mark 2, cải thiện rất nhiều những điểm yếu về kỹ thuật trước đây của nguyên mẫu. Mark 3 là bộ giáp đầu tiên được Tony tích hợp hệ thống vũ khí tiên tiến ngay trên bộ giáp và cũng là bộ giáp đầu tiên được trang trí với tông màu đỏ nâu, vàng đặc trưng mà bạn thường hay gặp. Sau gần như hoàn thiện bộ giáp Mark 2 của mình với những tính năng quan trọng như khả năng bay lượn trên không và hệ thống giáp kính, Tony Stark phát hiện ra một vấn đề cực kỳ nghiêm trọng trong một chuyến bay thử nghiệm độ cao. Khi bay lên đến độ cao nhất định, bộ giáp đột nhiên bị đóng băng toàn bộ, dẫn đến việc toàn bộ động cơ và nguồn năng lượng của bộ giáp bị tê liệt. Điều này cực kỳ nguy hiểm, có thể làm Tony mất điều khiển bộ giáp và lao thẳng xuống đất từ trên không. Hậu quả sẽ vô cùng khủng khiếp. Tony quyết định nghiên cứu thêm để khắc phục nhược điểm chết người này. Thế là bộ giáp Mark 2 ra đời. Tony sau đó giải quyết thành công vấn đề đóng băng của bộ giáp bằng cách sử dụng một hợp kim đặc biệt được làm từ vàng và titanium. Vì thế bộ giáp Mark 3 có tông màu rất đặc trưng đỏ, vàng như thường thấy trên màn ảnh. Tony cũng tích hợp vào bộ giáp Mark 3 hệ thống tên lửa Jericho, loại tên lửa tối tân nhất thời bấy giờ, có khả năng tách nhỏ ra, tìm và tiêu diệt các mục tiêu di động khác chỉ với một lần bắn. So với bộ Mark 2, phiên bản Mark 3 có vẻ ngoài mang tính thẩm mỹ hơn nhiều, cũng như khắc phục được nhược điểm bị đóng băng khi bay trên cao, và được tích hợp dàn tên lửa mini Jericho. Những cải tiến của bộ giáp Mark 3. Bộ giáp Mark 3 được cải tiến rất nhiều so với người tiền bối Mark 2. Tony đã tạo ra một tiêu chuẩn mới mà để phát triển những phiên bản sau của bộ giáp. Tony Stark đã giải quyết thành công vấn đề đóng băng của bộ giáp, đó là lỗ hổng thiết kế lớn nhất của Mark 2, bằng cách thay thế vật liệu kim loại cấu tạo nên bộ giáp bằng loại hợp kim vàng, titanium. Tony cũng thiết kế lại bộ giáp Mark 3, tăng cường các khả năng về thể chất cho người sử dụng. Khi mặc giáp vào, Tony có thể nâng được một chiếc xe hơi cỡ vừa một cách dễ dàng. Bộ giáp cũng có thể chống đạn tốt hơn. Ngoài ra, kiểu dáng khí động học mới sẽ giúp cho bộ Mark 3 tiết kiệm năng lượng đáng kể khi bay. Ngoài những cải tiến trên, Tony cũng quyết định tích hợp hệ thống vũ khí tiên tiến cho bộ Mark 3. Hệ thống vũ khí mini được giấu dưới những lớp giáp bên ngoài bộ đồ. Mỗi vai đều có 6 khẩu súng máy mini có khả năng tự do tìm và tiêu diệt đa mục tiêu, cho dù các mục tiêu đứng ở các vị trí khác nhau. Bộ giáp còn có chứa một loạt các tên lửa mini Jericho được giấu trong mỗi cẳng tay. Sức công phá của những quả tên lửa tí hon này đủ để thổi bay một chiếc xe tăng bọc thép trong chớp mắt. Bộ giáp Mark 3 cũng được trang bị hệ thống phòng thủ tên lửa không đối không nằm ở hông của bộ đồ. Tony đã sử dụng chúng trong ít nhất 2 lần để đánh lạc hướng hai chiếc F-22 khi chúng đang theo đuổi anh trên bầu trời Gamera và làm mù tạm thời robot Iron Man khi đang giao chiến. Ngoài những hệ thống vũ khí mới tinh, Tony cũng nâng cấp khả năng giải phóng năng lượng của những khẩu súng năng lượng hồ quang ở lòng bàn tay. Bộ giáp Mark 3 cũng được tích hợp khả năng bắn tia Unibeam, hay còn gọi là chùm năng lượng tập trung, bắn thẳng ra từ lò phản ứng hồ quang trên ngực Tony, thông qua khẩu súng trên ngực bộ giáp.
Cảm ơn mọi người đã quan tâm và theo dõi. Nếu mọi người thấy video hay và hữu ích thì đừng quên like, comment góp ý những gì mình còn thiếu sót và subscribe kênh mình ạ.